Những người mà có làm ăn không được, ta vô đây ta gian giái bà xây kiện, ta có tiếng công an chuyện bàn cho được. Dạ. Mình mới biết là họ tới khi mà họ vô họ đây họ trả lễ mới hỏi bà, hỏi họ chứ họ giái cái gì. Họ Dạ. giái họ không có việc làm, bà xây kiện cho họ giờ được có cơm ấm họ vô họ cũng trả lễ bà thì bà mới biết. Còn những người mà mua bán như Dạ. có miếng đất hay cái gì mà bán không được, nhờ Dạ. bà xây kiện cho bán được, người ta tới là trả lễ bà mới hỏi chứ. Khi mà gọi ta giái người ta đâu có nói mình gì. Dạ. Khi mà ta lợi lễ là biết ta xin nhược rồi ta mới tới đây ta lợi lễ bà mới hỏi. Dạ. Có người bán được đất, có người được mua được đất. Dạ. Có người thay chuyển được mình nhà, có người coi như là có con mà lâu quá, có dâu mà lâu quá về con không có sanh nở ra được cái cháu nào hết. Dạ. Rồi đây cầu nguyện có người cưới dâu thì 5-7 năm mà không có con. Dạ. Rồi tới đây mới giái bà. Dạ. Phù hộ cái rồi ra có cháu còn tới đây và cúng heo còn lại để bà mới biết. Dạ. Chào mừng quý vị khán giả đã đến với kênh của Cường Độ Cao. Trong video này thì là Cường lại tiếp tục cuộc hành trình tâm linh ở tại đây được gọi là miếu bà Ngũ Hành, và người dân bản địa nơi đây thường gọi cái tên thân quen là miếu bà Chúa Xứ. Và đây là miếu bà Chúa Xứ Rừng Sến. Cường xin mời quý vị khán giả cùng tiến vào bên trong. Ngôi miếu này tuy là không lớn lắm, nhưng mà theo Cường được biết và người trông coi ngôi miếu này chia sẻ là ngôi miếu này đã tồn tại hơn 100 năm rồi nha quý vị khán giả. Và ngôi miếu này đã gắn liền với rất nhiều đời trong gia đình của bà, truyền lại nhau để là giữ gìn ngôi miếu. Mời quý vị đi tham quan xung quanh khung cảnh của ngôi miếu. Đây được gọi là miếu bà Chúa Xứ Rừng Sến. Và ấp Rừng Sến này là tọa lạc trên xã Mỹ Hành Nam. Dạ, xin lỗi, là xã Mỹ Hành Bắc, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An. Ở phía này thì có tôn tượng của Đức Quán Thế Âm. Phía trước tôn tượng Quán Thế Âm thì hoa sen cũng đang nở. Đây, hoa sen cũng đang nở rất là đẹp. Và bây giờ Cường xin mời quý vị khán giả cùng tiến vào bên trong ngôi miếu. Ngôi miếu ở đây rất là linh thiêng, và bà con trong vùng, người dân sống xung quanh ngôi miếu, xa cũng như gần, rất là tin và sùng bái ngôi miếu. Cho nên là vào những cái dịp rằm, bà con trong vùng đến đây cúng rất là đông quý vị khán giả. Và bây giờ là chúng ta đang ở bên trong khuôn viên của ngôi miếu rồi. Đây là trước mắt chúng ta là điện bà. Đây là
Thánh Bà Chúa Xứ. Rất là trang nghiêm. Ở phía trước cũng là, đây là gỗ nha quý vị khán giả. Gỗ được chạm khắc rất là tinh xảo. Ở phía bên kia thì Cường thấy có tủ áo và mão của Thánh Bà. Đây mời quý vị. Đây là áo của bà. Đây là áo của bà Chúa, được người dân tín ngưỡng cúng dường. Còn phía bên đây là mão của bà Chúa, cũng được người dân trong vùng tín ngưỡng và cúng dường. Đây, quý vị từ từ xem. Rồi phía bên đây, đây là có cả áo nhung màu đen. Đây, áo nhung màu đen là của bà Mẫu ở phía bên ngoài. Một lát nữa Cường sẽ quay rõ hơn về bà Mẫu ở phía bên ngoài. Đây là mão của bà Mẫu. Đây là những món đồ mà các người dân tin tưởng, cầu nguyện và sau đó là quay lại cúng để tạ ơn bà. Và đây là ngôi miếu của mẹ Mẫu. Mẹ Mẫu và cũng là Đức Mẹ mà Cường mới vừa nhắc hồi nãy lúc mà quay ở tủ áo cũng như là tủ mão. Và còn đây là ngôi miếu của Ngọc Hoàng. Đây. Đây là ngôi miếu của Ngọc Hoàng. Và đây là người đã trông coi ngôi miếu từ 5 đời về đây rồi. Bà hiện giờ là 83 tuổi rồi. Bà cái đời thứ 5 à. Dạ, đây. Con chào bà. Bà năm nay là 83 tuổi hả bà? Nay 83 tuổi. Quý vị khán giả thấy là đúng là một người lớn tuổi ngày xưa luôn. Bà có sở thích là nhai trầu. Đây là trầu của bà nè. Đó. Cái này là cũng lâu rồi Cường gặp lại là bà thích ăn trầu. Dạ, bà cho con hỏi là bà trông coi miếu này lâu chưa ạ? Bà vô này 6 năm à. Dạ 6 năm. Còn hồi kia thì từ hồi mà 25 tuổi tới giờ bà cứ cúng miếu, tới ngày cúng bệ bà có bà hết, bà dạ. lo hết. Dạ. Tới mà ở suốt ngày hôm nay là 6 năm rồi. Dạ. Ngôi miếu này là truyền từ đời nào đến đời bà vậy bà? Đời tới đời bà đời thứ 5. Dạ. Đời thứ 5. Còn trước nữa bà không biết. Cái miếu là thành lập vào đời nào bà không biết, mà tới bà thì bà tính ông cố bà, ông thơ bà, cha mẹ bà truyền lại bà biết là bà tới bà thứ 5. Để Cường nói rõ hơn là từ đời ông cố, ông sơ của bà truyền lại cho đời cha mẹ bà đến bây giờ đến đời bà là bà biết chính xác là đời thứ 5 rồi. Vậy có nghĩa là ngôi miếu này đã tồn tại hơn mấy trăm năm là không biết. Dạ, nói chung là mấy trăm năm á. Mình có thể là trước kia bà không biết.
Dạ. Nhưng mà từ ngày bà biết đến giờ 5 đời bà, 5 đời 4 người chết rồi mới tới bà. Dạ. Cũng như lo cái miễu rồi hết đời này tới đời kia. Dạ. Khi mà cái đời cha mẹ bà rồi giao rồi cho cậu bà, tới cậu bà mới giao rồi cho bà. À. Đấy Dạ. là bà thứ 5. Dạ. Coi như là 5 đời rồi đó quý vị khán giả. Nói chung là ngôi miếu này tồn tại rất là lâu đời rồi. Nhờ sự linh thiêng của bà Chúa. Nói chung là cầu... Cái miếu này, tôi nói cái miếu này á, chỗ này ngay chỗ này là kêu bằng cái rừng thơm. Dạ. Hồi xưa chỗ này chết dốc, chết quan, cái ức cũng nhiều lắm. Dạ. Nhưng mà ông bà hồi đó sau vô thành lập thờ cái miếu này là thờ bằng chữ không, rồi chứ không có thờ mà bức tượng. Dạ. Sau này tới đời bà mới thỉnh tượng nhiều thờ. Dạ. Hồi đời trước thì coi như thờ bằng cái miếu mà khắc chữ vô thờ. Dạ. Rồi vậy thôi chứ không có bức tượng. Sau này giờ mới tới đời bà mới có bức tượng. Vậy là từ hồi thời sơ khai là đời những đời lâu đời về trước á, là theo bà chia sẻ là ngôi miếu này chỉ thờ và khắc những chữ lên thôi, đại khái giống như là những cái chữ khắc chữ lên thôi chứ dạ. không có để bức tượng. Dạ. Giờ mới phải bức tượng về thờ. Đại khái là những cái chữ mà là giống như là nơi thờ bà Chúa vậy đó. Đến ngày trải qua những cái thay đổi thăng trầm thì ngôi miếu đã có thỉnh tượng bà Chúa về để mà gọi là thờ cúng rất là trang nghiêm, và được người dân trong vùng rất là tin tưởng và thường hay đến đây cầu nguyện. Nói chung là từ mùa màng thất bát đồ với buôn bán đồ đó quý vị khán giả. Coi như chỗ này coi những người mà ta làm ăn không được, ta vô đây ta gian giái bà xây kiện, ta có kiếm công ăn chuyện bàn cho được. Dạ. Rồi mình mới biết là họ tới khi mà họ vô ở đây họ trả lễ mới hỏi bà, hỏi họ chứ họ giái cái gì. Họ giái họ không có việc làm, bà xây kiện cho họ giờ có cơm ấm họ vô họ cũng tạo lễ bà thì bà mới biết. Còn những người mà mua bán như có miếng đất hay cái gì mà bán không được, nhờ bà xây kiện cho bán được, ra tới là trả lễ bà mới hỏi. Chứ khi mà lại ta giái người ta đâu có nói mình gì. Khi mà ta lại lễ là biết ta xin nhược rồi ta mới tới đây và lại lễ bà mới hỏi. Có người bán được đất, có người được mua được đất, có người xây kiện được mừng nhà, có người coi như là có con mà lâu quá, có dâu mà lâu quá về con không có sanh nở ra được cái cháu nào hết. Rồi đây cầu nguyện có người cưới dâu thì 5-7 năm mà không có con. Rồi tới đây mới giái bà phù hộ cái rồi ra có cháu, còn tới đây phải cúng heo, còn lại lễ bà mới biết. Xong hầu ra cầu nguyện ra có nói mình biết gì. Tôi không hỏi. Giờ chùa miễu mà tới đây ai lúc gian mà cầu nguyện phải cầu nguyện. Bà không hỏi, mà khi trả lễ bà biết ra được rồi bà biết trả lễ. Khi bà đem tới đây bà nói bà trả lễ thì bà mới hỏi giái cái gì. Nói vậy bà mới biết. Rồi cũng có cái sự linh tính của bà xây kiện cho mới được. Dạ đúng rồi. Ta thấy trả lễ bà mới biết. Dạ. Cảm ơn sự chia sẻ của bà Út rất nhiều. Đó quý vị khán giả, ngôi miếu này về bề dài lịch sử thì rất lâu đời rồi. Còn về sự linh thiêng cũng như sự từ bi từ mẫu của bà thì rất được nhiều người dân ở trong vùng cũng như là xa gần đến đây để mà chiêm bái cũng như là thờ cúng bà trong những dịp rằm lễ. Và ngôi miếu này cái ngày bệnh mà ca mổ cả đêm có được ra ngoài á. Khi mà các bác sĩ kêu ấy ngày nào đem có được vô, giờ cái họ cũng sợ đem vô sợ không suôn sẻ được họ chết. Khi họ lại đây họ đốt nhang họ giái cầu nguyện rồi có họ đem lại họ mua vịt quay gì họ cúng bà tò mò bà hỏi sao mà cúng đây bữa nay cúng trả lễ là giái cái gì. Họ nói họ bệnh họ mổ ruột họ mang, khi mà họ tới đây họ mang cái ruột bên ngoài họ thả áo xuống bà không biết. Nhưng mà giờ họ bà giái người ta đem được cái ruột vô mà im chui hết rồi họ tới đây rồi cúng trả lễ. Nói vậy bà mới biết. Từ ngày đó tới giờ họ cũng dẫn theo luôn. Chứ theo cái miễu này luôn, lâu họ xuống họ cúng phải là đốt nhang cho bà thì họ cũng có cái phân. Tại vì họ cũng nghĩ là họ tới đây họ giái họ làm được cái chuyện đó, họ cứ tới họ đốt nhang cho bà.
Dạ. Thì từ chỗ đó bà mới biết nhiều ra. Đó cái nói chung là chính. Có cái sự lương thế của bà. Dạ. Xây chuyển cho dân chúng bá thánh. Nói chung là nhờ Kiểu ngoài coi như một năm thì năm nào cũng cúng cái lễ bà là ngày 16 tháng 3, năm nào như năm nấy. nhớ nha quý vị. Năm thì đó lễ rồi múa âm đàn. Nhớ nha quý vị, ngày cúng lớn nhất của ngôi miếu là ngày cúng ngày vía bà ở đây là ngày 16 tháng 3. Ngày 16 tháng 3 cúng mặn đó rằm. Dạ. Các rằm là cây rằm không riêng. Thì Dạ. nấu trai là cúng bà bác phán tới ai tới bao nhiêu dọn đủ bao nhiêu. Dạ. Đó. Có khi cũng cả chục bàn, có khi là 7-8 bàn, có khi hơn cái chục bàn. Chứ rằm riêng cúng rằm 7 cúng rằm 10 cúng năm Dạ. cúng 3 cái rằm nữa, mà gì rằm tháng 3 ngày 16 tháng 3. Dạ. Ngày rằm không cúng mà cúng ngày 16 là cúng mặn, cúng cho bà cúng mặn. Dạ. Nhưng mà chiều rằm thì bà cúng trái cây. Dạ. Chè sau như ngày chiều rằm tháng 3. Dạ. Cúng vậy sáng 16 là bắt đầu cúng mặn. Dạ. Cúng mặn là cúng như bà cúng mặn, còn mấy vị thần ngoài thì mình cúng trái cây. Dạ. Cúng chay. Cái ngày đặc biệt là ngày 16 tháng 3 âm lịch là ngôi miếu này sẽ được cúng chay. Còn lại những cái rằm khác, những cái ngày rằm trong năm thì ngôi miếu sẽ là cúng chay và có chè xôi trái cây, chứ không có cúng mặn. Chỉ riêng Theo truyền thống của ông bà hồi xưa cúng vậy giờ. Dạ. Truyền thống của hồi ông bà mình cúng là ngày 16 tháng 3 cúng mặn. Dạ. Cái rằm này cúng chay, ai muốn cúng gì cúng. Đó là cúng theo truyền thống. Đặc biệt là cái rằm riêng rằm bãi thì trong cái ngôi miếu này bà ở đây bà tổ chức đi nấu coi như đại tính 10 bàn. Dạ. Trai ai phải chứ đại, ai phải đốt nhang cho bà, lại bà thì đều ăn cơm về. Dạ.